Cái lòng lớn buồn rầu thở dài trong vô vọng. Nó cứ trách sao cái số nó sinh ra đã làm cái lồng, mà chỉ là cái lồng chim chứ không phải là cái lồng đèn, cái lồng bàn hay những cái lồng khác. Cái lồng lớn được treo trên cây cùng với cái lồng nhỏ. Do cái lồng lớn hơn cái lồng nhỏ nên cái lồng nhỏ gọi cái lồng lớn là cái lồng má. Nhưng cái lồng lớn không phải là cái lồng má của cái lồng nhỏ, và cái lồng lớn cũng không biết cái lồng má của cái lồng lớn là cái lồng nào. Cái lồng lớn cũng không biết cái lồng má của cái lồng nhỏ là cái lồng nào. Ngày nào cái lồng nhỏ cũng gọi cái lồng lớn là cái lồng má, mặc dù cái lồng lớn cố giải thích cho cái lồng nhỏ hiểu cái lồng lớn không phải là cái lồng má của cái lồng nhỏ, mà cái lồng nhỏ nhất quyết gọi cái lồng lớn là cái lồng má của cái lồng nhỏ. Rồi cái lồng lớn nhìn lên trời cao lồng lộng, nó lồng lộn vì sự ngu dốt của cái lồng nhỏ. Cái lồng nhỏ thấy cái lồng lớn buồn lòng nên bèn tâm sự với cái lồng lớn. Cái lồng má ơi, cái lồng lớn tính chỉnh lại cái lồng nhỏ là cái lồng lớn là cái lồng lớn, chứ cái lồng lớn không phải là cái lồng má của cái lồng nhỏ. Nhưng đành thôi. Cái lồng gì vậy cái lồng má? Hey, không có cái lồng gì đâu cái lồng nhỏ. Có chuyện gì không cái lồng nhỏ? Cái lồng má muốn tâm sự với cái lồng nhỏ hả cái lồng má? Cái lồng lớn đang buồn vì cái lồng nhỏ ngu như cái lồng lợn. Lồng lớn nói hoài mà cái lồng nhỏ không có chịu hiểu. Cái lồng gì mà cái lồng nhỏ ngu như cái lồng lợn? Cái lồng má mới ngu như cái lồng lợn á. Nè, cái lồng lớn không ngu như cái lồng lợn, vì cái lồng lớn biết cái lồng lớn không phải là cái lồng má của cái lồng nhỏ. Cái lồng lớn không biết cái lồng má của cái lồng lớn là ai, cũng không biết cái lồng má của cái lồng nhỏ là ai. Nhưng cái lồng nhỏ biết chắc là cái lồng lớn là cái lồng má của cái lồng nhỏ, vì cái lồng lớn hơn cái lồng nhỏ, và cái lồng má chắc chắn phải lớn hơn cái lồng nhỏ, nên suy ra cái lồng lớn là cái lồng má của cái lồng nhỏ. Cái lồng lớn hơn cái lồng nhỏ chưa chắc là cái lồng má lớn hơn cái lồng nhỏ, cũng chắc vì cái lồng má lớn hơn cái lồng lớn. Như cái lồng lớn hơn cái lồng nhỏ, nhưng cái lồng nhỏ lại là cái lồng má của cái lồng lớn vậy đó. Chuyện nhà cái lồng lớn thì kệ bà cái lồng lớn, riêng nhà cái lồng mình thì cái lồng lớn hơn cái lồng nhỏ, vì vậy cái lồng lớn là cái lồng má của cái lồng nhỏ. Cái lồng lớn nghe cái lồng nhỏ nói như vậy thì chỉ ước gì có cái lồng má của cái lồng nhỏ ở đây để cho cái lồng nhỏ hiểu. Rồi cái lồng lớn bình tĩnh chỉ tay vào mặt cái lồng nhỏ nói 3 chữ: cái lồng má. Chuyện cái lồng lớn. Các bạn đừng quên like video và đăng ký kênh nếu chưa đăng ký để tiếp thêm động lực giúp mình làm ra những video tốt hơn nha các bạn.